Cảm ơn bạn đã sử dụng giọng đọc nhân tạo của Viettel. Cả hai cụ đầu đã bạc trắng, làn da nhăn nheo, miệng mờ nhưng vẫn mạnh mẽ ngồi hẳn lên xe phân khối lớn và cầm lái. Giọng đọc cung cấp bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Mới đây, cộng đồng mạng được fan sửng sốt trước bộ ảnh hai cụ bà bên xe phân khối lớn. Giọng đọc cung cấp bởi Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel. Theo đó, cả hai cụ đầu đã bạc trắng, làn da nhăn nheo, miệng mờ nhưng vẫn mạnh mẽ ngồi hẳn lên xe và cầm lái. Giọng đọc thuộc bản quyền Trung tâm Không gian mạng Viettel. Hai cụ giống như cặp đôi bạn thân ăn mặc rất sành điệu, phong thái giống hệt thủ chuẩn bị cho một hành trình chinh phục vùng đất mới. Cảm ơn bạn đã sử dụng giọng đọc nhân tạo của Viettel. Đặc biệt, dù đã lớn tuổi nhưng cả hai cụ đều nở một nụ cười sảng khoái và hạnh phúc. Tiếng nói từ Trung tâm Không gian mạng Viettel. Cả hai cụ đầu đã bạc trắng, làn da nhăn nheo, miệng mờ nhưng vẫn mạnh mẽ ngồi hẳn lên xe và cầm lái. Được biết, hai cụ bà trong bộ ảnh trên sống tại Viện Dưỡng lão Diên Hồng, Hà Đông, Hà Nội. Cảm ơn bạn đã tin tưởng sử dụng dịch vụ tổng hợp tiếng nói của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Bộ ảnh ngay sau khi đăng tải đã thu hút được sự quan tâm của cư dân mạng. Ai nấy đều trầm trồ trước phong thái lạnh và ngầu của hai cụ bạn đang nghe tiếng nói nhân tạo của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Bản quyền thuộc về Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel. Bạn Ngọc Anh bình luận: chúng ta thường nghĩ Viện Dưỡng lão là nơi buồn chán nhất thế gian, nơi chỉ có những cụ già neo đơn đang từng ngày lặng lẽ nhìn năm tháng trôi đi. Cảm ơn bạn đã tin tưởng sử dụng dịch vụ của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Nhưng trong suy nghĩ của các cụ tại Viện Dưỡng lão này có lẽ mọi thứ đều hoàn toàn khác. Các cụ không hề nghĩ nơi đây là Viện Dưỡng lão, mà luôn coi đó là nhà có người thân, có bạn tâm giao và những đứa cháu chăm lo từng bữa ăn giấc ngủ. Cảm ơn bạn đã tin tưởng sử dụng dịch vụ của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Tiếng nói từ Trung tâm Không gian mạng Viettel. Đặc biệt, ở đây các cụ được sống với đúng độ tuổi của mình, được sống vui vẻ và vô cùng lạc quan. Dịch vụ tổng hợp tiếng nói được phát triển bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Thành viên trung thành bày tỏ, thông qua bộ ảnh, mình phần nào hiểu được cuộc sống trong Viện Dưỡng lão. Tiếng nói từ Trung tâm Không gian mạng Viettel. Trước kia, mình luôn nghĩ ở đó rất tẻ nhạt và cô đơn, hóa ra không phải vậy, ở đó các cụ vẫn sống hạnh phúc cùng nhân viên, điều dưỡng của viện. Đặc biệt, các cụ sẽ có thêm nhiều người bạn để thủ thỉ tâm sự và cùng nhau chơi đùa như thế này. Giọng đọc được nghiên cứu và phát triển bởi các kỹ sư Trung tâm Không gian mạng Viettel. Bạn đang nghe tiếng nói nhân tạo của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Hai cụ giống như cặp đôi bạn thân ăn mặc rất sành điệu, phong thái giống hệt thủ. Tiếng nói từ Trung tâm Không gian mạng, Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel. Viện Dưỡng lão đâu có buồn như một số người nghĩ nhỉ. Tôi thấy trong đó các cụ ông cụ bà sống rất tươi vui và hạnh phúc giống như hai cụ trong bộ ảnh. Bạn đang nghe tiếng nói nhân tạo, phát thanh từ Trung tâm Không gian mạng Viettel. Dù vậy tôi vẫn luôn mong con cháu ruột thịt của các cụ đừng bao giờ quên các cụ. Nếu họ quá bận rộn có thể sắp xếp 1 đến 2 tháng vào thăm các cụ một lần để các cụ đỡ tủi thân. Nickname Hà Bình tâm sự. Cảm ơn bạn đã sử dụng giọng đọc nhân tạo của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Bên cạnh đó, một số người cho rằng bộ ảnh hai cụ ngồi trên xe phân khối lớn không được an toàn. Giọng đọc thuộc bản quyền Trung tâm Không gian mạng Viettel. Tiếng nói từ Trung tâm Không gian mạng, Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel. Bộ ảnh khá đẹp và chất nhưng tôi nghĩ để các cụ ngồi lên chiếc xe lớn như vậy không đảm bảo cho lắm. Dịch vụ tổng hợp tiếng nói cung cấp bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Chỉ cần một sơ suất nhỏ như xe bị đổ thì các cụ cũng sẽ gặp nạn. Bạn Ngọc Hoa nói. Cảm ơn bạn đã sử dụng giọng đọc nhân tạo của Viettel. Phong cách cực ngầu của cụ bà đã khiến bao người trầm trồ. Nhiều bạn trẻ phải cúi đầu trước độ tự tin của cụ bà khi ngồi trên chiếc xe phân khối lớn. Giọng đọc thuộc bản quyền Trung tâm Không gian mạng Viettel.
theo khai tâm, khám phá